Sau khoảng 1 tiếng nha các bạn, mình đo ha. Đó. Rồi nó đã lên 500 mấy V là mình ngưng được rồi nha các bạn. Pin không hề nóng nha các bạn. Đây là 3 cái cục mình đánh dấu này. 3 cái cục hồi nãy mình đánh dấu ha. Rồi. Đó. Dưới này là chạy vô tư rồi nha các bạn. Xài rất là bền luôn. Ok, quá ok này. Rồi. Giờ nha. Đó, chạy ngon lành rồi. Giờ là 1:30 chiều. 1:26 nè. Đó. Chúng mình nè có rất là nhiều cục pin đã thải ra vì nó cạn pin nha các bạn. Các bạn có thể sử dụng phương pháp này, tái sử dụng nó và sẽ rất là hữu ích. Rồi, mình xin kết thúc video tại đây. Chào các bạn nhé.